ăn chè con tự nhiên. Dạ, cho mẹ đi tạp chí. Nhờ chị. Rồi xem ra coi. Ở dọc nước một kia kìa. Chơi cái to luôn. Không có dây. Chơi đi con, chơi đi Toàn.
Ra chơi bạn đi con. Đạt sắm ra chơi đi con. Mỹ đỡ xích cây. Tàu dừa. Đúng rồi. Nó già rồi, nó khô rồi con, nó rớt xuống. Già rồi nó. À tại vì cái lá dừa. Chơi ly đá không con. Bye bye. Bây giờ bọn nhóc mới đến. Sao bọn nhóc? Bởi Thank you.
Dạ có mang ngoại cho mình hết mấy em. Không phải mình mua bán có rồi. Có rồi. Thế đây có bánh. Dạ mua thêm. Nhìn thấy ngon quá không nè. Dạ cái này nè. Hai Hiếu. Con hái được mấy chục ký rồi? Mười mấy hả? Nói vậy á hả? Hoài. Vườn chôm chôm.